Chào bạn, hôm nay mình sẽ chia sẻ cho các bạn cái món bánh khoai lang ngào mật nhé. Mình sử dụng 700g khoai lang. Sau khi khoai đã gọt vỏ thì bắt đầu mình cắt miếng vừa ăn. Mình ngâm khoai cả nước muối pha loãng khoảng tầm từ 10 đến 15 phút để cho khoai nó bớt mủ nhé. Sau thời gian ngâm thì bắt đầu mình vớt ra rửa sạch và để ráo hoàn toàn nước nhé. Khi dầu đã nóng thì bắt đầu mình chiên khoai nhé. Các bạn lưu ý là mình chiên ở lửa nhỏ thôi nhé. Trong cái thời gian chiên lúc đầu ấy thì khoai nó khá là mềm, thì bạn cố gắng là hạn chế đảo để cho khoai nó bắt đầu nó bốc hơi, nó rút nước dần thì bắt đầu nó sẽ khô lại và nó giòn. Sau khi khoai đã vàng thì bắt đầu mình vớt ra để cho ráo dầu. Bây giờ mình cho 100g cái đường thốt nốt vào nhé. Ở đây mình sử dụng đường thốt nốt để nó tạo cái mùi thơm và thanh của cái món bánh của mình ấy. Nếu mà không có thì các bạn có thể hoàn toàn thay bằng đường đỏ hoặc là đường nâu cũng được. Sau khi cái đường thốt nốt đã gần chảy hết mật ra thì bắt đầu mình cho vào 20g mật ong nhé. Mình cho thêm khoảng 1/3 thìa nước mắm nữa. Mình sử dụng nước mắm để tăng cái vị đậm đà cho cái món bánh của chúng ta ấy. Sau khi phần hỗn hợp sốt nó sôi lên thì bắt đầu mình đổ khoai vào đảo đều nhé. Các bạn dùng muỗng đảo liên tục để cho khoai nó ngấm vào mật nhé. Cái lớp mật này nó khá là dính ấy, các bạn yên tâm đi. Khi mà mình bắc ra ngoài mình để nguội ấy, thì mình tách ra nó khá là dễ. Sau khi khoai đã ngấm mật thì bắt đầu mình cho 10g mè đen vào nhé. Mình đảo đều để cho khoai nó bám quanh cái mè đấy để tạo mùi thơm. Thành phẩm của mình đây các bạn nhé. Nhìn cái miếng khoai nó khá là giòn ấy. Cái lớp mật nó bám ở ngoài ấy, khi mà nó khô lại ăn nó rất là giòn. Và cái phần khoai ở bên trong ăn nó rất là bùi bùi và béo béo. Nó đậm cái vị của cái nước mắm ấy, nó kích hoạt lên cho ăn nó khá là kích thích ấy. Hy vọng qua sự chia sẻ của mình thì các bạn có thể làm thành công cái món bánh này nhé.